Ok, hello mọi người. Welcome mọi người tới với tập tiếp theo của cái series Design Process. Thì hôm nay mình sẽ làm về cái project mình mới ra website cho team From Another của hai artist mình rất là thích từ lâu rồi ha. Thì From Another làm một creative agency chuyên làm về giống như làm quay phim, quảng cáo, 3D, stage, nói chung là làm rất là nhiều. Thực ra ban đầu là mình tính làm về một project khác, nhưng mà đúng lúc này là cái project này mình vừa launch, cho nên là mình làm luôn. Cái project này là mình nghĩ là video này sẽ không dài, mình không có làm nhiều như cái Inventions. Trước tiên là bên From Another họ đã có một cái website rồi, nhưng mà cái website cũ đó nó không ổn, nó không ok lắm, và họ muốn làm cái website mới vì họ cũng ra một cái bộ branding mới. Thì đây là cái bộ branding của họ ha, mình xem qua, mình đi rất là nhanh thôi. Thì cái điểm đáng chú ý nhất là nói chung phong này nọ thì vẫn bình thường thôi, clean, ok, nhưng mà cái đáng chú ý nhất là cái cách mà cái bộ branding này nó có rất là nhiều, nó rất là trừu tượng, nó có rất là nhiều những cái visuals, nó rất là trừu tượng, nó không, mình cũng chả biết là nó theo một cái ý nghĩa gì, nó có một cái gì hết, nhưng mà chỉ biết là nó rất là đẹp, nó rất là hay, nhưng mà nó cũng rất là trừu tượng. Và lúc đầu mình cũng rất là hơi struggle một chút, vì thường á là mình sẽ luôn cố đưa cái concept từ cái branding vô website, nhưng mà với những cái visual như thế này á, để mà đưa vô được cái website nó rất là khó. Cái kiếm được cái direction để đưa nó vô website nó rất là khó. Nhưng mà nhìn qua thì những cái visual này nó cũng chỉ hợp, và mình thấy nó tốt nhất là cũng chỉ là làm background thôi đó, nên là mình vẫn cứ bám theo cái branding ha, là dùng những cái visual này làm background, và quan trọng nhất là vẫn là cách mình dùng text, dùng grid như thế nào đó. Thì cái đó là cái cách tiếp cận của mình do cái project này. Nhưng mà mình thực sự là mình rất là thích những cái visual này, nó rất là lạ, nó gần như là nó không giống như những cái branding cho những cái website khác mà mình từng làm, vì nó không có một cái hình dáng gì hết. Ví dụ như là cái Invention, nó có cái ánh sáng, thì mình có thể lấy cái file vector từ cái ánh sáng đó rồi mình chế cháo nó ra. Nhưng cái này mình chỉ biết là nó là một cái video thôi đó. Và cách tiếp cận của mình nó cũng, lúc mà mình nhận cái branding này là mình biết là cái website nó sẽ mang một cái vibe như thế nào ha, sẽ có visual dưới background, text này nọ, nó sẽ rất là clean. Cái clean ở đây á, cái trong đầu của mình đó là mình không muốn nó đi theo những cái nó layout rất nhiều thứ, các gọi là full màn hình hay gì đó. Mình muốn mọi thứ nó clean và nó tập trung vô ngay giữa cái màn hình luôn. Cái project này mình gần như là mình không có explore nhiều như những cái project khác. Cái hero mình có test hai cái version khác nhau thôi đó. Version là mình layout cái text ở giữa, một version với cái kiểu này. Nhưng mà thực sự mình thích cái này, mình luôn muốn làm một cái web nó như thế này. Tại vì mình không thích cái kiểu làm một cái logo hay một cái tên rất là to mà chiếm hết cái màn hình này. Nó không phải là nó không đẹp, nhưng mà nó quá nhiều rồi. Với mình bây giờ là mình không có muốn thấy cái kiểu như này nhiều nữa. Tại vì lên awards, lên mấy năm gần đây là cái đâu họ chỉ kéo cái tên to ra như thế, và mình thấy rất là chán. Và rất là may mắn là hai anh chị founder cũng không thích cái kiểu này, họ cũng không thích một cái logo to, cho nên là họ rất là thích cái kiểu này. Nên là may mắn là mình
làm là mình được chọn cái kiểu này. Đó, rồi web này nó không có trang about page, có nghĩa là tất cả những content nó đều nằm ở trong cái home hết, chỉ có home, work detail hết rồi. Đó, sau này mình có làm thêm có trang lab nữa. Lab thì làm trang cũng chứa mấy cái word thôi, xong có làm thêm cái trang tuyển dụng. Mình có thử explore vài cái nhưng mà thực ra nó không nhiều. Nhìn chung thì mình làm cái nào là mình cũng được chọn ngay cái đó liền. Đó, cái cấu trúc trang thì vô có cái hero. Đó, cái hero, xong rồi một cái section để nói về team. Đó, và ban đầu mình để cái story ở đây nhưng mà sau đó mình đưa lên cái hero, cho nên là cái này nó siêu clean luôn. Cái section để nói về cái service cũng là scroll effect, nó đang hơi bị ngược, nó phải như thế này. Đó. Đó, kiểu mình scroll tới đâu thì cái này nó sẽ active tới đó. Rồi cái visual work cũng vậy, rất là clean. Và cái phần team á, team thì ban đầu là cái idea là sẽ scroll từng member ha, nhưng mà sau á, thì họ đổi thành kiểu nói chung về team thôi, chứ không có muốn focus vào từng member nữa. Đó, đây là bản final ha. Thì ban đầu là team nhưng mà sau từng member, nhưng mà sau đó là nói về team. Nói chung là vì lúc mình đã code cái này trước rồi nên là lúc đổi thì mình cũng chỉ muốn giữ cái logic, mình không có muốn đổi code, cho nên là mình chỉ thay hình đó, thêm số này, còn cái text này nó vẫn như thế thôi. Đó, rồi section về client, thay vì hiện những cái logo thì mình có thêm một cái kiểu này nữa cho nó nhìn cho nó hay. Như mình có explore vài cái version khác nhưng mà mình thấy cái kiểu này nó hay và anh chị cũng chọn cái version này, cho nên là đó. Rồi cái awards này không có cái text thì cũng cần phải làm vài version. Ban đầu á là mình tính làm là nó có những cái awards này nó bung ra và mình hover vô từng cái để nó pop lên, nhưng mà mình được nhận cái feedback là từ trên xuống dưới luôn là scroll nó rất là mượt, thì ngay cái đoạn này nó bị cắt cái flow á, nên là mình phải làm một cái idea mới để cho nó kiểu scroll nó mượt từ trên xuống dưới luôn. Đó, nên là mình làm cái version khác, kiểu scroll nó chạy từ trái qua phải thôi, không tương tác, không hiệu ứng gì hết. Đó. Rồi những cái section này là gần như là mình làm tới đâu là được duyệt tới đó. Nói chung là cái phần design của cái project này á, mình với anh chị founder với cả team bên đó rất là giống như là có cùng một cái mindset á, cùng một cái vision, cho nên mình làm tới đâu thì được duyệt tới đó. Sau đó cái vấn đề đẻ ra là mình vì không làm được WebGL, mình biết cái này, cái background này thực sự là mình cũng muốn dùng WebGL để mình có những cái hiệu ứng, nhưng mà thứ nhất là vì thời gian, thứ hai vì technical, cho nên là mình quyết định là mình phải làm một cái đó nó xuyên suốt từ trên xuống dưới đây. Nên là mình có nhờ anh chị founder bên đó support mình cái phần video. Họ phải làm ba cái video giống nhau nhưng mà khác màu, để cho khi mình scroll để nó đổi. Và rất là may mắn team mình đó, đây là cái gọi là cái thế mạnh của team mình đó, rồi họ support mình rất là nhanh và gửi video cho mình thôi. Đó, và mình có được cái hiệu ứng chuyển rất là mượt. Nhưng mà để mà ra được cái hiệu ứng này á, thì cũng phải gặp rất nhiều vấn đề. Vì sao? Vì thường làm bằng video á, thì sẽ dùng Vimeo, cái đó là best nhất rồi, nhưng mà vì vài vấn đề cá nhân thì anh chị không muốn dùng Vimeo, nên là bọn mình phải test một cái thay thế được Vimeo nhưng mà nó vẫn phải đủ tốt để
cái video á, nó giữ được cái chất lượng. Thì ban đầu mình dùng cái này Gimlet, nhưng mà bên này á, thì họ compress hay gì đó làm cho cái chất lượng video không tốt. Thế là phải đi kiếm một cái option khác. Thì cuối cùng mình chọn bên này. Đó thì nếu các bạn sau này làm video mà không dùng Vimeo thì có thể xem thử cái option này ha. Đó thì bây giờ chuyển qua cái thằng Mux này thì cái chất lượng nó rất là ok. Và để cho nó không có bị panning thì mình có nhờ anh Dev thêm một cái lớp noise theo suggest của anh chị founder ha. Thì gần như là cái video nó rất là đẹp, cho nên là mình không có vấn đề gì nữa. Nhưng mà cái quá trình mà test những cái video platform từ Vimeo qua cái Gimlet này cho tới cái Mux này, nó tốn rất là nhiều thời gian, nó tốn gần như cả tháng. Và nó có rất là nhiều bug nữa. Tại vì mỗi cái là theo mình biết là anh Hương phải làm một cái code gì đó nó khác nhau, cho nên là cái đó là một cái khoản stress rất là nhiều ha. Sau cái video mình giải quyết được cái video gần như là cái cuối cùng á. Còn về web thì như những cái visual này mọi người có thể thấy được là nó có rất là nhiều những cái blur, những cái chuyển động, cái effect, cho nên là ngay từ trong đầu trong lúc mình thấy là mình đã biết được là toàn bộ những cái effect ở trong đây, từ những cái text, cái transition giữa cái text này là nó phải blur thay vì mouse hay là cái gì đó. Rồi khi mà mình scroll, bạn để ý lúc nó đi hết màn hình đó, thì nó cũng là blur, nó cũng phải blur ra. Thực sự là ban đầu cái hiệu ứng blur ra này mình làm cái hiệu ứng khác nó đẹp hơn nhưng mà cái performance nó bị ảnh hưởng rất nhiều. Tại vì cái hiệu ứng blur này nó làm nó ảnh hưởng, nói chung là nó rất là nặng. Cho nên là về cuối project bọn mình phải ngồi lại và kiếm một cái option khác để optimize cái hiệu ứng cho nó tốt nhất đó. Rồi những cái hiệu ứng này mình cũng phải nhờ anh Hơn để test ra được cái hiệu ứng kiểu như nước và những cái WebGL này, giống như là để tăng thêm cái concept đó. Và thực sự là những cái video này nó rất là đẹp. Lúc mà ban đầu mình thấy những cái video này là mình biết là chắc chắn là mình phải dùng trong background rồi, mình phải dùng ở đâu đó. Và mình chọn những cái option mà những cái section mà rất là ít text nhưng mà nó focus. Và những cái này nó giống như là nó bổ trợ cho cái section này thôi. Nó không layout nhiều, không đủ chữ full màn hình gì đó, chỉ có một cụm text ở giữa thôi. Đây là cái effect scroll nó tròn ha. Rồi đó, animation cũng là blur để chuyển những cái này. Cái đoạn này là khá là lag, tức là cái performance đoạn này đã phải optimize rất là nhiều ở cái đoạn từ cái section trên tới cái section này đó. Tất cả hiệu ứng là đều là hover vô là những cái còn lại nó blur ra, dùng đúng một cái concept. Rồi, đó là cái trang home ha. Còn trang work thì cũng là một cái trang mình rất là thích. Và đây sẽ có hai cục project. Bên này là cái filter, rất là màn hình rất là trống trải thôi, không có gì nhiều đó. Khi mình hover vô thì sẽ hiện cái tên dự án và một cái description ngắn đó. Và khi mình nhấn vào đó, đây luôn là một cái trang Word mình muốn làm chỉ là show hình thôi, không có nhiều text. Tại vì ngay từ đầu là mình đã xác định với anh chị founder là bây giờ viết case study dài á, thì chưa chắc là người ta đã đọc. Với bản thân mình cũng không bao giờ vô mình đọc case study dài, trừ khi là những cái công ty mà làm product hay làm UX này kia thôi.
Còn đây là team anh chị là làm visual, làm phim, làm những cái nó thiên về mặt hình ảnh nhiều hơn, cho nên là bọn mình muốn cái trải nghiệm xem cái case study nó chỉ là hình ảnh thôi, và mình nhét thông tin nó vô ở trong cái button đó, nhấn rồi mở ra, nó hơi giống cái project Kin của mình đó. Và sẽ có một cái đoạn để chuyển ở đây đó. Mình có thể nhấn nút, mình có thể scroll, hoặc là mình có thể nhấn vô đây. Có 3 cách để mình chuyển. Có một cái là cái hiệu ứng page transition á, cái hiệu ứng mà giống như là nó bung ra, nó blur ra. Cái đó là cái theo anh Hưng nói là lần đầu tiên anh Hưng dùng page transition mà dùng WebGL, cho nên là cái đó nó cũng gây ra rất là nhiều bug và cũng rất là tốn rất là nhiều thời gian. Còn concept, còn cái hiệu ứng đó là đã được chọn ngay từ, gọi là ngay lúc đầu tiên rồi. Cái vấn đề chỉ là mình đưa vào cái web như thế nào thôi, và nó rất là nhiều vấn đề, rất là nhiều bug. Đây vẫn phải giữ cái hiệu ứng khi mình hover vô. Transition bung ra và ra, mình rất là hài lòng với cái trang Word này, kể cả khi mà mình chuyển giữa các hình hay video với nhau á, nó bung ra rất là đẹp. Rồi, và team bên đó cũng support mình cái vụ loading. Thật sự là ban đầu loading nó chỉ có nó không có gì đâu, không có chữ thôi, nhưng mà sau đó trên Instagram thấy bên đó họ có một cái hiệu ứng cái con ngựa nó chạy trong một cái dự án nào đó, cho nên là mình có nói với chị founder là em muốn làm một cái hiệu ứng, một cái loading, một cái gif cho nó chạy, thì bên đó họ support mình, nên là mình đã có một cái transition rất là hay, kiểu người chạy đó, ban đầu đi xong mình sẽ chạy. Sau đó cuối cùng là trang lab thôi. Trang lab thực sự là ban đầu cái idea của mình là như thế này nè, nó sẽ fix cái chiều ngang, đúng không? Còn chiều cao thì nó sẽ lấy theo tỷ lệ của cái Word đó, nó sẽ như thế. Nhưng mà anh founder anh feedback là ảnh muốn nó bằng nhau hết cái chiều cao á, tại vì nhìn cái này ảnh không có hợp mắt của ảnh lắm. Thì với mình cái chuyện đó nó cũng chỉ nhỏ thôi, nó không vấn đề gì, cho nên mình đổi thôi. Đó. Thì toàn bộ video ở đây là dùng bên Mux hết. Nó sẽ load cái thumbnail trước nếu mà nó chưa load kịp. Nói chung trang này cũng phải load khá là nhiều, tại vì nó tùy vào mạng nữa, nhưng mà khá là ok. Mấy cái visual cho mấy bên From Another là quá đẹp đi, cho nên là nhìn cái trang này nó cũng rất là đẹp. Đó, thì trang này cũng không có vấn đề gì. Nói chung là cả cái website này rất là may mắn là cũng đã giải quyết được những cái vấn đề lớn nhất về technical, về bug này kia, và cũng may là cũng chỉ có 3 trang 4 trang thôi, cho nên là mọi thứ nó vừa đúng deadline luôn, tầm 3-4 tháng gì đó. Nói chung là phải xong trước tháng 4, và đúng là tới ngày cuối cùng tháng 4 là xong hết bug này kia. Nói chung là chủ yếu là fix về bug thôi. Đó, sau đó có thêm một cái trang đơn giản thôi, cái trang tuyển dụng, thì cái này cũng không có gì để nói hết. Cái case study này mình phải đụng vô khá nhiều, vì có vài vấn đề, ví dụ như xem trên desktop, xem trên điện thoại. Thì trên desktop, ví dụ những cái hình nó theo hình chữ nhật ngang đi, thì mình thấy được, nhưng trên điện thoại nó sẽ crop ra. Thì mình có nói với anh Hương là để ở trong CMS sẽ có một cái
option là nếu mà chỉ up một hình thôi thì lấy hình ở desktop, trên mobile nó tự động crop. Còn không thì sẽ có một cái chỗ để họ up cái hình ở trên mobile luôn. Có nghĩa là hình thì có hai version, desktop với mobile. Nếu không up mobile thì tự động lấy trên desktop. Rồi một cái vấn đề nữa là mấy cái thumbnail nhỏ này, mình cũng đã nói anh Hương là để cho khách tự up một cái thumbnail nhỏ thay vì nó tự lấy từ cái hình to. Tại vì nếu mà lấy cho cái hình to thì nó sẽ bị load lại 2 lần, nên là nó sẽ rất là chậm. Cho nên là mình cũng phải tạo một cái khác để up một cái hình nhỏ để tối ưu cái tốc độ nó load. Đó là cái đó là cái project mới nhất của mình ha. Và cũng không có gì nhiều. Để xem cái grid thì mình cũng dùng grid cơ bản 12 cột, nhưng mà nói chung content chủ yếu thì nó cũng chỉ nằm giữa thôi. Nó không, mình dùng grid này mình cũng không có dùng nhiều tới. Ok, hy vọng là cái project này thành công. Hiện tại thì mới được save ở đây ở trên FWA thôi. CAS thì cũng có vẻ cũng sẽ sắp xong và cũng sẽ được. Còn trên Awards thì họ chưa duyệt xong nữa, chắc phải 1-2 tuần nữa. Sắp tới thì mình không biết là mình sẽ làm cái design process cho cái project nào. Nếu mà các bạn có thích một cái project nào của mình á, có thể comment hoặc là nhắn riêng cho page của mình thì để mình làm. Rồi, ok, cảm ơn mọi người.